Xin chào mọi người, trong một video trước, cuộc phiêu lưu tay trong tay của Lê và Dano đã đến xẻo Quýt. Bao quanh khu kháng chiến là một cánh đồng lau sậy, ở đó có rất nhiều mìn để bảo vệ khu kháng chiến. Vậy có bao giờ chúng ta tự hỏi, sau chiến tranh Việt Nam lượng mìn mà cả hai quân đội rải xuống đó, chúng đi về đâu? Những trận mưa bom đã được rải xuống từ các máy bay kháng chiến của Mỹ, chúng đã nổ hết, chắc chắn là không rồi phải không nào? Và hôm nay Lê và Dano sẽ đi thăm người hùng dọ mìn của thế giới. Theo chân Lê nhé! Lê và Dano đang đến thăm bảo tàng Apobo ở Siem Reap, Campuchia. Đây là nơi trưng bày các thành tựu của những chú chuột anh hùng Apobo trong suốt 25 năm để hỗ trợ cho việc tháo gỡ, phá hủy hàng triệu quả mìn. Bạn hướng dẫn viên đang chia sẻ quá trình hình thành phát triển ý tưởng, làm thế nào để đào tạo những chú chuột Apobo thông minh xuất sắc đến như vậy, làm thế nào để chúng tìm và phát hiện ra mìn, cũng như những chiến công anh hùng dày đặc của những vị anh hùng đặc biệt này. Lê sẽ tóm tắt lại một chút nhé. Có hơn 60 quốc gia bị ô nhiễm bởi bom mìn và các vật liệu nổ khác còn sót lại sau chiến tranh, gây ra tai nạn thương tâm và cản trở cho cộng đồng phát triển đất đai canh tác như là Sudan, Thổ Nhĩ Kỳ, Azerbaijan, Ukraine, Angola, Zimbabwe, Việt Nam, Lào và nhiều quốc gia khác. Nhờ vào khả năng nhạy cảm về mùi của các chú chuột và các chú chó rất là cao, mà chuột Apobo cũng như các chú chó chuyên nghiệp khác đã được huấn luyện một cách nghiêm ngặt để chúng có thể phát hiện và tìm ra mìn, giúp chúng ta được an toàn hơn. Chúng ta gọi chúng là các Hero Rat và Hero Dogs. Ngoài ra, chuột Apobo cũng đóng góp rất nhiều cho việc phát hiện ra những bệnh nhân lao một cách sớm hơn. Căn bệnh đã cướp đi hàng triệu sinh mệnh của hàng triệu người trên thế giới chỉ xếp sau Covid. Sau chiến tranh, người dân trở lại canh tác trồng trọt. Tuy nhiên, có một lượng lớn bom mìn chưa nổ vẫn còn tiềm ẩn trong đất. Điều này đã gây khó khăn cho người dân và trở thành một nỗi sợ hãi. Họ luôn phải giữ con cháu ở gần bên mình, hầu như chỉ ở trong nhà. Họ không thể canh tác ngay trên đất của họ, những nơi mà đã bị cảnh báo nguy hiểm. Nhưng nếu đi làm xa, tìm vùng đất mới, thì những điều kiện sống, vùng nước vẫn còn là một thách thức. Họ đã báo cáo lên trên nhưng vẫn trong thời gian chờ đợi sự sắp xếp. Một vài người trong số họ vì quá khó khăn đã mạo hiểm canh tác. Một số thì may mắn, một số để lại những câu chuyện rất là thương tâm, tàn tật. Apobo là một tổ chức của Bỉ hoạt động trên nhiều quốc gia. Và sau hơn 25 năm hoạt động, thì Apobo đã tìm và phá hủy thành công 162.924 quả bom mìn và đã giúp cho hơn 2 triệu người dân được thoát khỏi cái nỗi đe dọa về chất nổ. Apobo đang hoạt động mạnh mẽ tích cực tại các quốc gia như Sudan, Azerbaijan, Ukraine, Angola, Zimbabwe, Mozambique. Và tại Việt Nam, hoạt động tìm kiếm này đã kết thúc. Ở Việt Nam thì Apobo đã giúp cho Việt Nam tìm thấy 3.969 quả bom. Vậy các chú chuột anh hùng này được đào tạo như thế nào? Thì các chú chuột của Apobo mất khoảng 1 năm để hoàn tất cả các huấn luyện của mình. Trong quá trình này, chúng sẽ được chăm sóc cực kỳ tốt, được ăn chế độ ăn tuyệt vời, tập thể dục thường xuyên, được quan tâm cá nhân nhiều và được đi chơi theo lịch trình, cũng như là được các bác sĩ thú y chăm sóc thường xuyên. Vào khoảng 4 tuần tuổi, những chú chuột bắt đầu mở mắt và bắt đầu khóa huấn luyện đầu tiên của mình, đó chính là làm quen với môi trường bên ngoài. Chúng sẽ được làm quen với nhân viên, với âm thanh, mùi hương và sau một thời gian chúng cảm thấy thoải mái với môi trường xung quanh thì chúng sẽ chuyển sang khóa huấn luyện sau. Từ 10 tuần tuổi thì chúng sẽ bắt đầu học cách liên kết âm thanh với mùi hương. Chúng tập tìm và phân biệt những quả trứng bình thường với những quả trứng có chứa chất nổ TNT. Khi chúng chạm đúng vào cái quả trứng mà có chứa chất nổ, chúng sẽ nghe một tiếng click và chúng sẽ nhận được phần thưởng là thức ăn mà chúng yêu thích. Sau đó chúng sẽ chuyển sang tìm kiếm trên đất. Những con chuột này sẽ học cách làm việc trong các cái khay đất được đặt ở ngoài trời với những cái cường độ ánh sáng tối khác nhau. Chúng được đeo một cái dây nịt ở trên lưng
để mà có thể tìm kiếm những quả trứng TNT được chôn ở trong những cái khay đất đó, và khi thấy thì chúng sẽ đào lên. Sau đó chúng sẽ được huấn luyện ở một mức cao hơn, đó chính là tìm kiếm mìn trên đất. Và đầu tiên chúng sẽ được đưa vào những cánh đồng có mìn thật sự nhưng đã được vô hiệu hóa. Chúng sẽ phát hiện ra những quả mìn được đặt ở trên bề mặt đất trong một cái khu vực nhỏ. Sau đó thì sẽ nâng cao mức khó hơn, đó là chúng sẽ tìm những cái quả mìn mà được giấu ẩn ở trong đất ở những khu vực lớn hơn. Vậy khi phát hiện ra mìn, chúng sẽ làm gì? Chúng sẽ nói với người quản lý bằng cách cào cào vào bề mặt trên của quả mìn. Sau mỗi giai đoạn huấn luyện thì những chú chuột này sẽ được kiểm tra nghiêm ngặt theo tiêu chuẩn cao trước khi được phép chuyển lên một giai đoạn tiếp theo. Trước khi được triển khai đến một bãi mìn thật sự, những chú chuột phải vượt qua một bài kiểm tra mù, trong đó chỉ có người giám sát trưởng mới biết được vị trí của những quả mìn. Để vượt qua, chúng phải tìm thấy tất cả các quả mìn mục tiêu trong một khu vực là 400 m², không sai một chỉ dẫn nào. Sau khi vượt qua, chúng có thể tốt nghiệp với tư cách là một Hero Red chính hiệu. Lê và Daniel đã có dịp quan sát khoảng 10 phút quá trình một chú chuột Hero Red tìm kiếm mìn. Chúng đã cào cào vào hai vị trí, trong đó có một vị trí là chúng cào nổi mìn lên, và một vị trí là chúng cào và có cái quả mìn được ẩn nấp ở bên dưới. Tuy nhiên có một quả mìn mà lúc đầu là nó đã nổi hẳn trên mặt cát rồi, thì khi đó chú chuột đứng ở quả mìn đó nhìn xong rồi bỏ đi ngang qua, như kiểu là dễ như vậy còn thách thức để làm gì. Hiện còn chậm, bệnh lại truyền nhiễm nên rất là nguy hiểm. Vào năm 2022, có 10,6 triệu người mới mắc bệnh lao, trong đó có 3,1 triệu người không được chẩn đoán và 1,3 triệu người thì tử vong vì căn bệnh này. Trong các mẫu đờm của người được xét nghiệm tại Tanzania và Ethiopia, bất kỳ mẫu nào mà chuột Apobo nghi ngờ thì đều được kiểm tra lại bằng các phương pháp hiện đại quốc tế công nhận. Nếu như bệnh lao được xác nhận, Apobo sẽ gửi thông báo đến cho phòng khám. Apobo đang cải thiện tỷ lệ phát hiện bệnh lao của phòng khám lên đến 40%. Bây giờ chúng ta sẽ đi dạo khu trưng bày các chiến tích của những chú chuột anh hùng này nhé. Hoàn thành sứ mệnh của mình, chúng khoảng 5 tuổi, các chú chuột sẽ nghỉ hưu và được các bác sĩ thú y chăm sóc rất tốt. Thỉnh thoảng chúng sẽ giao lưu với du khách. Lê đang bồng trên tay một anh hùng. Cảm ơn đã xem video của Lê. Nếu thích hãy bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh để xem video kế tiếp. Bye bye!